các bạn, hiện tại thì mình đang có mặt ở trụ sở chính của Sở Di dân Đài Loan. Và hôm nay là một cái ngày mà mình đã mong đợi từ rất là lâu. Cái ngày mà mình được cầm trên tay cái thẻ cư trú vĩnh viễn của Đài Loan. Tức là sau khi nhận được cái thẻ này á, thì dù mình không phải là người Đài Loan nhưng mà mình vẫn có thể được sống ở Đài Loan mãi mãi, vô thời hạn, vô điều kiện. Mình có thể làm nhiều công việc cùng một lúc, hoặc là không làm gì cũng được, không cần công ty nào bảo lãnh cả. Và nếu mà mình có về Việt Nam á, thì khi mà nhập cảnh vào Đài Loan mình cũng không cần phải apply xin visa thị thực gì hết, và còn được hưởng nhiều phúc lợi của Đài Loan nữa. Cho nên là mình rất là mong đợi ngày hôm nay và cuối cùng ngày này cũng đã đến. Và bây giờ mình sẽ vào trong để lấy thẻ cư trú vĩnh viễn, và sau khi về thì mình sẽ chia sẻ cho các bạn tất tần tật những vấn đề liên quan đến làm cái thẻ cư trú vĩnh viễn này ha. Let's go. Mình đã lấy thẻ về rồi đây. Thì trước khi đi vào nội dung chia sẻ chính thì mình sẽ review sơ qua về cái giao diện của cái thẻ này ha. Thì ngoài cái thông tin thẻ cư trú nó có thêm chữ vĩnh viễn, thì nhìn chung nguyên cả cái thẻ thì nó khá là trống trải hơn là thẻ cư trú bình thường. Thứ nhất là thông tin ngày tháng hết hạn của thẻ đã không còn nữa, tất nhiên rồi ha, cái chữ vĩnh viễn nó đã thay cho thông tin đó rồi. Và thông tin lý do cư trú cũng như tên công ty mình cũng đã mất tiêu luôn. Thì từ bây giờ chính thức mình đã tự do tự tại, không còn phụ thuộc vào công ty hay là ai bảo lãnh nữa. Ok, thì bây giờ mình sẽ bắt đầu vào nội dung chính. Trong video này mình sẽ chia sẻ ba nội dung. Thứ nhất là điều kiện để apply thẻ cư trú vĩnh viễn. Thứ hai là những giấy tờ cần có cũng như là cái quy trình apply thẻ cư trú vĩnh viễn. Và thứ ba là những giải đáp những cái thắc mắc thường gặp về thẻ cư trú vĩnh viễn ha. Ok, nói về điều kiện làm thẻ trước. Đầu tiên thẻ cư trú vĩnh viễn tiếng Trung là dũng chỗ truy liễu chân, còn thẻ cư trú nói chung là truy liễu chân. Thì thẻ cư trú vĩnh viễn có thể cấp cho nhiều đối tượng khác nhau, có thể là cho người đi làm, hoặc là dạng kết hôn, hoặc là cho người phụ thuộc của người đã có thẻ cư trú vĩnh viễn trước đó, hoặc là dạng đầu tư, vân vân. Thì mỗi dạng sẽ có những cái điều kiện tương ứng với đối tượng đó, và dạng thẻ cư trú vĩnh viễn của mình là dạng cho người đi làm, nên ở đây mình sẽ chia sẻ trong phạm vi dành cho người đi làm là chính ha. Thì có hai điều kiện chính để người đi làm có thể apply thẻ cư trú vĩnh viễn. Điều kiện đầu tiên cũng là điều kiện chung cho tất cả các dạng đối tượng luôn, đó là phải sống ở Đài Loan ít nhất là 5 năm. Tuy nhiên khoảng thời gian cư trú để mà đi học hoặc là đi làm lao động tay chân hay gọi là lao động di trú thì sẽ không được tính vào. Do đó trước đây lúc mà mình vừa mới sang thì mình đi học sẽ không được tính vào, chỉ được tính từ lúc mình bắt đầu đi làm mà thôi. Nhưng nếu mà có bằng thạc sĩ ở Đài Loan thì sẽ được giảm 1 năm, có bằng tiến sĩ của trường đại học ở Đài Loan thì sẽ được giảm 2 năm. Thì mình ở Đài Loan được hơn 6 năm rồi, trong đó có 2 năm là đi học thạc sĩ và đi làm được 4 năm. Còn điều kiện chung yêu cầu ở Đài Loan 5 năm, nhưng mà mình có thạc sĩ ở trường đại học Thành Công ACKU nên mình được giảm 1 năm so với yêu cầu, tức là chỉ còn làm việc đủ 4 năm là được. Ok, đó là điều kiện đầu tiên và là điều kiện chung cho tất cả các đối tượng muốn apply thẻ cư trú vĩnh viễn ha. Điều kiện thứ hai là điều kiện cụ thể đối với người đi làm như mình, đó là phải chứng minh tài chính, cụ thể là thu nhập từ lương đi làm, và bạn phải có đóng thuế thu nhập cá nhân thì cái lương này nó mới có thể dùng để chứng minh được ha. Thì theo quy định là phải có mức lương gấp đôi lương cơ bản mà một lao động Đài Loan công bố. Thì lương cơ bản này không phải là luôn luôn cố định mà là thường là mỗi năm nó sẽ mỗi tăng. Do đó yêu cầu về mức thu nhập để apply thẻ cư trú vĩnh viễn cũng tăng theo từng năm luôn. Cụ thể là mình liệt kê ở cái bảng này cho các bạn tham khảo mức lương cơ bản của 5 năm gần đây, tương đương đó là mức thu nhập đủ để apply thẻ cư trú vĩnh viễn ở từng năm. Và giấy tờ còn dùng để chứng minh thu nhập là các giấy tờ khai báo thuế. Nhưng năm 2023 là mình khai báo thuế thu nhập của 2022. Vậy nếu mà mình đi làm thẻ cư trú vĩnh viễn ở năm 2023 thì người ta sẽ xét mức thu nhập theo tiêu chuẩn của năm 2022. Tức là hôm nay mình đi apply thẻ cư trú vĩnh viễn thì bắt buộc mình phải có mức thu nhập của năm 2022 là trên 606.000 cả năm. Với cái mức lương cơ bản mỗi năm tăng như vậy thì mấy bạn có thể suy ra là càng về sau muốn apply thẻ cư trú vĩnh viễn thì mức yêu cầu thu nhập cũng sẽ càng cao hơn, có thể là nó sẽ khó khăn hơn cho nhiều người mà có mức thu nhập suýt sót so với yêu cầu ha. Ok, đó là phần điều kiện. Vậy nói đến quy trình và giấy tờ cần để mang đi làm APRC. Thì quy trình thì giống y chang như là đi làm thẻ cư trú bình thường thôi. Đầu tiên là mình chuẩn bị đầy đủ giấy tờ, rồi đến cục di dân vào lấy số, đợi gọi số, rồi mình vào đưa cho nhân viên làm thôi. Thì trước đây mình có tìm hiểu trên mấy cái hội nhóm thì nghe nói là làm thẻ cư trú vĩnh viễn thì mình phải đặt lịch hẹn trước, không phải là lúc nào đến làm cũng được. Nhưng mà lúc mà mình hỏi mấy bạn nhân viên thì mấy bạn ở đây nói là không cần hẹn lịch trước, muốn làm thì tới lúc nào cũng được.
Thì mình đoán là tại vì là mình làm ở Sở Di dân Đài Bắc, cũng là trụ sở chính của Sở Di dân luôn, nên là mình không cần hẹn trước. Còn nếu mà các bạn làm ở những cái chi nhánh khác á, thì nên gọi điện đến văn phòng của chỗ đó để mà kiểm tra trước cho nó chắc ha. Ok, vậy thì cụ thể những cái giấy tờ cần làm, cần có khi đi làm thì cư trú ven biển là gì? Thì mình liệt kê nhanh ở đây nha. Thì nó sẽ gồm có mẫu đơn apply, hộ chiếu, thẻ cư trú hiện tại, giấy phép đi làm bản mới nhất, giấy chứng minh tại chức, giấy chứng minh đang làm việc, giấy chứng minh thu nhập, lý lịch tư pháp ở Đài Loan, lý lịch tư pháp ở Việt Nam, giấy khám sức khỏe và bằng thạc sĩ. Thì từ số 1 đến số 7 là những cái bắt buộc phải có trong mọi trường hợp. Còn cái số 8, số 9 đó, lý lịch tư pháp ở Việt Nam và cái giấy khám sức khỏe thì có thể miễn đối với những người mà trong 5 năm vừa qua không có rời khỏi Đài Loan, hoặc là có rời khỏi nhưng mà mỗi lần không quá 3 tháng thì được miễn. Thì 5 năm vừa rồi mình không có rời khỏi Đài Loan nên là mình không có cần quan tâm đến cái này ha. Còn cái số 10 bằng thạc sĩ thì là tại vì mình có bằng thạc sĩ ở Đài Loan được giảm 1 năm so với người bình thường, thì mình phải mang cái này đi để chứng minh. Trường hợp mấy bạn không được giảm thì không cần mang, hoặc là mấy bạn mà có bằng tiến sĩ được giảm 2 năm thì cần mang cái bằng tiến sĩ ha. Thì tất cả những cái giấy tờ này đều cần phải mang giấy tờ bản gốc, trong đó hộ chiếu và thẻ cư trú và giấy phép làm việc và bằng thạc sĩ tiến sĩ thì người ta sẽ trả lại bản gốc cho mình. Cho nên là 4 cái này ngoài mang theo bản gốc thì mình còn phải chuẩn bị thêm bản copy cho họ nữa. Còn những thứ khác thì người ta sẽ lấy luôn bản gốc, không có trả lại. Còn một cái quan trọng nữa đó là tiền phí apply thì cư trú vĩnh viễn là 10.000 Đài tệ. Ok, thì bây giờ mình sẽ đi chi tiết từng cái loại giấy tờ và cho mấy bạn xem mặt mũi của từng cái cũng như là những điều cần lưu ý ha. Đầu tiên là đơn apply, tiếng Trung nó gọi chung là申请书hoặc là申请表ha. Thì cái đơn apply thẻ cư trú bên Việt nó cũng chính là cái đơn apply thẻ cư trú thông thường, hoặc là đi gia hạn thẻ cư trú hàng năm luôn. Các bạn có thể không cần chuẩn bị trước cũng được, mà khi mà đến làm đến đó thì mình sẽ xin người ta cái mẫu đơn ở đó để điền luôn. Nhưng mà theo kinh nghiệm của mình đó thì trước giờ mình toàn là lên trang web của Sở Di dân để mà tải cái file mềm của cái bản này về trước, xong rồi mình điền trực tiếp trên cái file mềm đó luôn. Xong rồi mỗi lần mình đi gia hạn, mỗi năm mình đi gia hạn ALC thì mình chỉ cần in cái bản đó ra xong rồi ký tên là được. Tại vì ở trên đó nó có rất là nhiều thông tin chi tiết về hộ chiếu, ngày hết hạn, ngày xuất nhập cảnh, rồi địa chỉ ở Việt Nam các thứ nữa, cho nên là mỗi lần điền lại rất là lâu, rất là mất thời gian, với lại là mất công mở hộ chiếu ra xem được, cho nên là mình sẽ điền trước, rồi mỗi lần mà cần dùng thì mình chỉ cần in ra ký tên là được. Phiên bản mới nhất của cái bản này là bản tháng 8 2022 ha. Các bạn có thể thấy ở đây, cái bản đây các bạn có thể thấy ở góc này nó ghi là 11181, nghĩa là ngày 1 tháng 6 2022 ha. Mình cũng sẽ để cái link tải ở dưới phần mô tả ha. Các bạn có thể tải về để điền file mềm giống mình cho đỡ mất thời gian. Cái đơn này có một điểm cần chú ý là cái đơn này là phải dán hình với các bạn, bắt buộc là phải dán hình. Cái mà mình muốn show ở trên thẻ cư trú bên Việt á, bình thường thì ngày trước mình đi gia hạn thẻ cư trú mình muốn giữ lại cái hình như cũ luôn thì mình không có mang cái hình, nhưng mà thẻ cư trú bên Việt thì khác, cho dù bạn muốn giữ cái hình cũ luôn thì bạn cũng phải mang cái hình để dán lên trên này cho người ta. Còn một điều cần lưu ý nữa để các bạn tránh làm mất thời gian của mình, đó là cái ảnh đó phải là đúng tiêu chuẩn của cái ảnh làm hộ chiếu ha. Ngay cả cái nền cũng phải là nền trắng. Hồi trước bạn mình do không có tìm thấy cái ảnh ngày trước nữa cho nên là mang một cái ảnh khác đi, mà cái ảnh đó nó lại là cái nền màu xám nhạt nhạt thôi mà người ta cũng không có nhận. Cuối cùng là bạn đó phải đi về xong rồi đi chụp ảnh mới ngay lập tức, xong rồi quay lại để làm tiếp. Ok, tiếp theo là cái hộ chiếu và thẻ cư trú thì khỏi phải bàn rồi ha. Mình mang bản gốc đi và chuẩn bị thêm bản copy, hoặc là có thể không cần chuẩn bị trước mà đến đó mình đi copy cũng được, nhưng mà chuẩn bị trước thì sẽ đỡ mất thời gian hơn. Hộ chiếu là hộ trao và thẻ cư trú là truy liệu chân ha. Còn cái số 4, cái giấy phép làm việc thì tiếng Trung là công du xủy khở hạn hoặc là công du xủy khở chân. Thì cái này là công văn của Bộ Lao động cấp cho mình, cho phép mình đi làm ở công ty của mình đó ha. Thì mình chỉ cần mang giấy phép làm việc mới nhất hiện tại của năm nay là được. Hồi trước mình có thắc mắc là chứng minh là 5 năm đi làm thì có phải là phải mang cả giấy phép làm việc của cả 5 năm hay không? Thì câu trả lời là không. Trước khi mình đi apply thì mình có hỏi nhân viên họ qua dịch vụ rồi thì họ đã xác nhận là không, và lúc mà mình đi làm mình cũng không có mang theo luôn, mình chỉ mang bản mới nhất thôi. Ok, thì đây là cái mẫu cho các bạn xem luôn, đây là cái mẫu công văn đó nè, giấy phép làm việc của Bộ Lao động cấp cho mình, cho công ty một bản và cho mình một bản gốc. Lưu ý đối với mấy bạn mà năm trước mình làm ở công ty khác và năm nay
cái lúc mà mình đi làm IPRC á, là mình đang làm ở công ty khác, thì tốt nhất là mấy bạn nên mang cả hai bản gốc của năm nay và năm trước luôn. Tại vì lúc mà người ta xem thu nhập á, thì là thu nhập của công ty kia trả cho bạn, mà năm nay bạn làm ở công ty khác thì người ta muốn xác nhận là bạn có được duyệt để làm ở cái công ty cũ. Nếu mà gặp nhân viên khó tính xén kỹ á, thì người ta sẽ yêu cầu mấy bạn phải có hai bản gốc, nên là mấy bạn mang cho nó chắc ha. Tiếp theo là giấy tờ chứng minh tại chức, tức là giấy chứng minh là tại thời điểm này mình đang làm việc cho công ty này. Thường là phòng nhân sự của công ty sẽ cấp cái giấy này ha. Giấy này tiếng Trung là tại职证明书hoặc là服务证明书. Tiếng Anh đó là Certificate of Employment ha. Thì do mục đích của cái giấy này là để chứng minh là tại thời điểm này mình đang làm việc cho công ty này, cho nên là cái giấy này phải được cấp trong vòng 1 tháng trở lại đây. Tức là ở trên cái giấy này nó sẽ có ghi cái ngày cấp, thì cái ngày đó phải là trước cái ngày mình đi làm thẻ cư trú vĩnh viễn không quá 1 tháng. Thì cái giấy này hình dạng ra sao là tùy ở mỗi công ty ha, mỗi công ty có một cái mẫu khác nhau và không có tiêu chuẩn chung gì cả. Nhưng đại khái là ở trên đó nó sẽ có những tên, số thẻ cư trú của mình, ngày sinh của mình, ngày mình đến nhận tiền, rồi phòng ban, chức vụ, ngày cấp phát giấy này và có đóng dấu mộc của công ty ha. Đây mình cho các bạn tham khảo một số mẫu giấy chứng minh tại chức mình có thể là nó sẽ như thế này, có đóng dấu nè, và nó sẽ như thế này, cũng có phải có đóng dấu của cái công ty đó là cái trường học nếu mà bạn làm ở trường học, hoặc là như thế này. Nói chung là mỗi nơi là một kiểu và phải là mang bản gốc ha. Ok, cái tiếp theo là cái mà mình có nhiều thứ để bàn luận nhất luôn nè, thì đó là giấy tờ chứng minh thu nhập. Thì như bên trên mình có nói là họ chỉ xét thu nhập của cái năm trước cái năm mà mình đi làm thẻ cư trú vĩnh viễn, chứ không phải là xét cả 5 năm làm việc ở Đài Loan ha. Thì mình có 3 options, 3 cái lựa chọn, 3 loại giấy tờ mình có thể mang một trong 3 cái loại đó để chứng minh thu nhập năm vừa rồi của mình. Cái giấy tờ thứ nhất là giấy chứng minh đã nộp thuế, nó là Na Shui Trân Miễn Shu. Thì sau khi đã khai báo thuế và nộp thuế thì mình có thể đến cục thuế Đài Bắc để mà nhờ họ cấp cho mình một cái chứng minh đã nộp thuế. Đó là một cái tờ giấy rất là đẹp, rất là lung linh, y như là một cái chứng chỉ, cái văn bằng gì đó, và trên đó có thể hiện thu nhập ròng, thu nhập tính thuế, khoản thuế mình phải trả. Tuy nhiên mình cần phải lưu ý, phải nói rõ với nhân viên cục thuế là mình muốn thể hiện tất cả các khoản thu nhập chi tiết trên cái tờ đó luôn. Lúc ban đầu mình tới xin giấy mình không có biết là Sở Di dân sẽ yêu cầu cái này, cho nên là mình không có nói gì hết. Thì cục thuế đưa cho mình một cái tờ giấy chứng minh nộp thuế là cái tờ này, là cái tờ này nè, bên đều các bạn, ở bên dưới là trống không luôn, bên trên có thu nhập các thứ nhưng mà bên dưới là trống không, không có gì hết. Thì ở bên Sở Di dân người ta không có chấp nhận cái giấy này, tại vì là tuy ở trên này nó có cho hiểu mức tổng thu nhập của bạn là đã cao hơn cái mức tiêu chuẩn rồi, nhưng mà cái mà Sở Di dân muốn xem đó là các thu nhập đến từ lương. Thì tức là cho dù thu nhập của bạn có cao hơn tiêu chuẩn rất là nhiều, nhưng mà nó không phải là thu nhập từ lương mà là các thu nhập khác, ví dụ như là đầu tư, được cho tặng hay là gì đó khác thì không có được tính ha. Đây là cái thời điểm mà bên Sở Di dân họ muốn xem. Thì cái này chỉ là bản thân màu trắng đen của cái bản này thôi ha. Thì ở trên nó là thể hiện thu nhập, và bên dưới nó còn có list tất cả những cái khoản thu nhập chi tiết của từng khoản thu nhập luôn. Đây là cái mẫu mà Sở Di dân đưa cho mình để dễ nói với cục thuế. Thì Sở Di dân họ sẽ xem từng cái mã code 50, số 50 họ khoanh tròn các bạn. 50 là mã code từ lương hay thu nhập lương. Nhân viên họ sẽ lấy máy tính để cộng từ khoảng 50 lại, xem nó có đủ thu nhập lương hay không. Đó là cái loại giấy tờ thứ nhất mà mình có thể dùng để chứng minh thu nhập, đó là giấy chứng minh đã nộp thuế, tiếng Anh là Tax Payment Certificate. Cái loại giấy tờ thứ hai có thể dùng để chứng minh thu nhập đó là giấy tờ khai báo thuế. Thì vào tháng 5 hàng năm lúc mà mình đi khai báo thuế cho năm trước nếu mà bạn đến khai báo trực tiếp ở cục thuế thì sau khi khai báo thuế xong người ta sẽ đưa cho bạn một đống giấy tờ, đó là giấy tờ đã khai báo, và họ có đóng cái dấu lên trên cái gốc đây là giấy tờ khai báo thuế của mình. Xong rồi người ta đóng cái dấu lên góc này. Đó, mình chỉ cần mang đúng cái bản này đi tới Sở Di dân là có thể chứng minh thu nhập được. Bởi vì trong này có đầy đủ tất cả các thông tin đóng thuế của mình, bao gồm cả thu nhập từ lương và tất cả những cái thu nhập khác. Thì cũng như ở trên mình đã nói ha, thì bên Sở Di dân họ sẽ cộng tất cả những cái thu nhập có mã 50 để mà xem mình có đáp ứng tiêu chuẩn thu nhập hay không. Trường hợp là bạn khai báo thuế online trên phần mềm của cơ quan thuế mà không phải là đến cục để khai báo trực tiếp thì lúc mà khai báo xong nó cũng sẽ có xuất file PDF cho bạn. Chính là cái này luôn, chỉ là nó không có cái đóng dấu này thôi. Nhưng mà ở trong luật nó có quy định rõ là nếu mà mình khai báo online thì bên này cái này đến cơ quan thuế để đóng dấu, có con dấu này thì mới có thể sử dụng được. Thì tính ra nó cũng không có khác gì là đi khai báo thuế trực tiếp ha. Và
cái vấn đề của mình trong quá trình làm IPLC là ở đây là tháng 5 vừa rồi mình đi khai báo thuế online, cho nên là mình chỉ có cái bản mà không có đóng dấu thôi. Thì mình cũng có đọc được quy định luôn là phải có đóng dấu của cục thuế thì mới có thể sử dụng được, nhưng mà lúc đó mình không có chắc là phải đóng dấu gì thì mới hợp lệ, cho nên là mình nghĩ hay là mình cứ mang cái bản này và mình xin thêm cái tờ giấy chứng minh đã nộp thuế là chắc cú nhất. Cầm cái bản chứng minh đã nộp thuế và cái bản này không có đóng dấu thì chắc là được, nhưng mà không các bạn, người ta chỉ yêu cầu hoặc là giấy chứng minh đã nộp thuế có liệt kê chi tiết tất cả các khoản thu nhập, hoặc là bản kê khai báo thuế có đóng dấu của cục thuế, chứ cho dù bạn mang hai cái tờ giấy này cùng lại thì cũng không có dùng được. Cuối cùng là bạn phải đi tới cục thuế lịch lại để xin cái bản chứng minh đã nộp thuế có liệt kê chi tiết các khoản thu nhập, xong rồi quay lại sở di dân để làm tiếp. Cũng may là cục thuế với lại sở di dân thì cũng gần nhau, và ở bên cục thuế họ làm cũng nhanh, cho nên là mình đợi một xíu là còn xong rồi quay lại sở di dân làm trong vòng 30 phút. Thì đó là giấy tờ thứ hai mình có thể chọn dùng ha. Còn một cái lựa chọn cuối cùng, cái giấy tờ thứ ba có thể dùng để thay thế hai cái giấy tờ trên, nó gọi là bản sao kê thu nhập khai báo thuế mà của chính công ty cấp cho mình. Tiếng Trung nó gọi là xin dư cụ chảo hình tan, tiếng Anh nó đơn giản là tax statement. Đây nó chính là cái bản này. Đó, thì cái này mình xin của kế toán công ty ha. Mình nghĩ đây là giấy tờ dễ nhất, bởi vì bên sở di dân họ chỉ là muốn xác định thu nhập từ lương của mình, nên là cái bản sao kê do công ty cấp cho mình thì tất cả đều là thu nhập từ lương. Do đó mà bên sở di dân họ có thể trực tiếp dùng cái số ở trên cái bảng này mà không cần phải cộng trừ gì hết. Và cái hồi lúc mình đi làm thì mình cũng có mang cái bảng này luôn, nhưng mà không hiểu sao tới lúc đó cái lo cái giấy tờ thuế xong cái mình quên là mình có mang cái bảng này. Cái đến lúc mà mình đã đi qua cục thuế xin cấp cái bảng chứng minh đã nộp thuế có liệt kê chi tiết thu nhập, xong mình quay lại rồi mình nộp xong hết rồi thì mình mới nhớ ra là mình có cái bảng này. Cái mình mang ra hỏi nhân viên là có dùng được không, thì họ kêu là cái tờ này cũng ok, thấy mình dở hơi với bạn. Ok, thì chốt lại là để chứng minh thu nhập thì mình sẽ mình có thể dùng 3 cái loại giấy tờ để đi chứng minh. Thứ nhất là giấy chứng minh đã nộp thuế có liệt kê chi tiết các khoản thu nhập. Thứ hai là giấy tờ khai báo thuế có đóng dấu của cục thuế, và thứ ba là bản sao kê lương do chính công ty mình cung cấp ha. Ok, tiếp theo là cái lý lịch tư pháp ở Đài Loan. Thì cái giấy này cũng chính là cái giấy mà lúc mà mình đi xin việc ở công ty mới thì người ta sẽ yêu cầu mình cung cấp Thì cái này tiếng Trung nó gọi là chỉ giá chi đu cho miễn su, nhưng mà đó là cái tên trên giấy tờ. Còn ở ngoài thì người ta hay gọi là lẻm điểm trên, là chứng nhận công dân tốt ha. Tiếng Anh đó là Criminal Record Certificate. Thì cái giấy tờ này là mấy bạn lên cục cảnh sát xong rồi mình apply online, 1-2 ngày sau là có rồi. Sau khi có thì mình mang tiền đi nhận ở cục cảnh sát Đài Bắc hoặc là ở đồn cảnh sát ở chỗ gần mấy bạn tùy vào cái chỗ nào mà hồi đợt mình apply online mình chọn ha. Và số tiền là nếu mà mình chỉ apply một bạn thì là 100 tệ, còn mình apply nhiều bạn thì từ bạn thứ 2 trở lên sẽ là 20 tệ một bản. Và đây chính là cái bản này, chính là cái tờ này. Trên tờ này nó có ghi tên tiếng Trung, tên tiếng Anh, số hộ chiếu của mình ha, rồi ngày sinh các thứ, và bên dưới này nó ghi là không có ghi nhận phạm tội hết ha. Còn cái tiếp theo sau nữa là cái lý lịch tư pháp ở Việt Nam. Thì bởi vì là mấy năm vừa rồi mình không có về Việt Nam thì mình được miễn cái này, nên mình cũng không rõ là nó là cái gì nữa. Hoặc là các bạn có về Việt Nam có rời khỏi Đài Loan nhưng mà mỗi lần về Đài Loan không quá 3 tháng thì mình cũng được miễn cái này luôn. Nhưng mà mình nghĩ cái giấy tờ này là chính là cái giấy tờ mà lúc mà lần đầu tiên mình qua Đài Loan người ta yêu cầu nộp cái đó, với lại có có lãnh sự các thứ và tiếp theo là cái giấy khám sức khỏe thì cũng như trên luôn. Mình không có rời khỏi Đài Loan quá 3 tháng mỗi lần trong vòng 5 năm qua thì mình được những cái giấy tờ này. Và cuối cùng là nếu các bạn được giảm 1 năm hoặc là 2 năm do có bằng thạc sĩ hoặc tiến sĩ ở Đài Loan thì các bạn mang theo cái bản gốc ha, và một bản copy nữa. Nói chung là những cái giấy tờ mà mình để màu đỏ ở đây là những cái giấy tờ mà mình phải nộp, mình phải mang bản gốc cho họ, họ xem xong họ sẽ trả lại cho mình bản gốc, nhưng mà mình phải nộp bản copy cho họ nữa. Có nhân viên thì người ta sẽ lấy đi copy cho mình luôn miễn phí, nhưng mà có người thì sẽ yêu cầu mình phải tự đi copy. Nói chung cũng hên xui tùy người thì ở chỗ sở di dân người ta có sẵn cái chỗ copy cho mình luôn, mỗi bản là 2 tệ ha. Nói chung là nếu có thể thì mình nên chuẩn bị trước mọi thứ để mà đỡ mất thời gian của mình hơn.
Ok, vậy là đã xong phần các giấy tờ cần chuẩn bị và những cái lưu ý đối với những giấy tờ đó. Bây giờ mình đến phần cuối, phần giải đáp những thắc mắc và phân tích những cái huyền thoại mà mọi người hay lan truyền trước giờ về việc apply IPRC ha. Trước khi giải đáp thắc mắc thì mình muốn chia sẻ thêm một thông tin có thể sẽ có người cần. Đó là nếu mà bạn có người phụ thuộc, tức là vợ chồng hoặc con cái vị thành niên sống ở Đài Loan theo diện phụ thuộc của mình đó, ở trên thẻ cư trú của họ ghi lý do cư trú là ET, là phụ thuộc theo mình đó, thì sau khi mình có thể cư trú vĩnh viễn thì 5 năm sau người phụ thuộc của mình cũng sẽ có thể cư trú vĩnh viễn theo diện của mình luôn. Nhưng mà có hai điểm cần lưu ý. Thứ nhất là cái 5 năm ở đây là tính từ thời gian mình có thẻ cư trú vĩnh viễn và người phụ thuộc của mình cũng bắt đầu phụ thuộc mình luôn. Tức là ví dụ năm nay bạn vừa mới lấy được thẻ cư trú vĩnh viễn và bạn vẫn đang độc thân, rồi 2 năm sau bạn mới lấy chồng, rồi chồng mới bắt đầu trở thành người phụ thuộc của bạn, thì thời gian mà chồng bạn đủ điều kiện để apply IPRC phải tính từ ngày bắt đầu trở thành người phụ thuộc năm. Và cái thứ hai nữa là nếu mà người phụ thuộc là con cái á, thì thời điểm mà con bạn đủ điều kiện để apply IPRC và đi làm IPRC á, thì phải là dưới 18 tuổi, bởi vì từ 18 tuổi trở lên thì đã được xem là trưởng thành, không thể phụ thuộc cha mẹ nữa. Ví dụ như là bạn vừa mới lấy được thẻ cư trú vĩnh viễn và hiện tại con của bạn 14 tuổi, thì 5 năm sau con đủ điều kiện apply IPRC, nhưng mà ở thời điểm đó 5 năm sau á, thì con bạn đã 19 tuổi rồi, thì lúc này con bạn không còn là trẻ vị thành niên dạng phụ thuộc bạn nữa, cho nên là không apply theo diện phụ thuộc bạn nữa, mà không phải tự thân làm việc hay là sau đó để apply IPRC độc lập của mình. Ok, thì bây giờ là đến phần giải đáp một vài cái thắc mắc từ Nhật Anh. Thì câu số 1, thẻ cư trú vĩnh viễn có thời hạn không, có bị mất hiệu lực không? Thì thẻ cư trú vĩnh viễn, cái từ vĩnh viễn nó đã nói lên là không có thời hạn ha, nhưng mà vẫn có khả năng bị mất hiệu lực. Thì theo quy định hiện tại đối với IPRC dạy của mình, nó là dạy đi làm á, điều kiện để mà đảm bảo hiệu lực của thẻ là trong vòng 5 năm ít nhất phải có một lần ở Đài Loan, tức là sau này có thể mình sẽ về nước hoặc là mình đi đâu đó không sống ở Đài Loan nữa, nhưng mà ít nhất mỗi 5 năm mình phải quay lại Đài Loan một lần ở một ngày cũng được, để cho giữ cái thẻ này nó còn hiệu lực. Vậy thì các bạn hỏi là tại sao các bạn nghe nói là có người nói là phải sống ở Đài Loan ít nhất 183 ngày mỗi năm thì mới được. Thì câu trả lời là bởi vì cái người đó họ apply giải IPRC theo diện kết hôn, thì điều kiện để giữ hiệu lực cho cái thẻ đó là phải có mặt ở Đài Loan ít nhất 183 ngày mỗi năm. Nhưng mà thực ra là nếu mà người ta có việc phải rời khỏi Đài Loan một thời gian dài hơn 183 ngày á, thì người ta còn có thể nộp đơn để xin phép và giữ cho cái thẻ đó vẫn có hiệu lực ha. Và tiếp theo, câu hỏi thứ hai là có cần mang bản sao kê số tài khoản ngân hàng gì để đi chứng minh thu nhập không? Thì câu trả lời là không. Nếu mà thích apply theo diện chúng mình đó thôi, tức là diện đi làm á, thì chỉ cần mang một trong ba cái thứ mà hồi nãy mình nói là được, hoặc là chứng minh đã nộp thuế có liệt kê chi tiết các khoản thu nhập, hoặc là giấy tờ khai báo thuế có đóng dấu của cơ quan thuế, và hoặc là cái bản sao kê đóng thuế của công ty mình cấp. Tại vì mục đích của sổ di dân họ chỉ xem cái thu nhập đến từ lương thôi, cho nên là dù bạn dùng sổ ngân hàng nó có thể hiện các cái thu nhập khác thì họ cũng không quan tâm. Nhưng mà nếu mà bạn apply IPRC diện khác còn phải chứng minh tài sản á, thì sẽ cần phải mang theo bản sao kê của ngân hàng, cái này là diện IPRC khác rồi, cho nên là ở đây mình không có đề cập tới. Câu hỏi thứ ba, các bạn hỏi là nếu mà mình đang làm việc ở một công ty mà mình muốn nghỉ việc tìm công ty khác, thì trong thời gian tìm việc mình có được tính vào thời gian để apply IPRC không? Thì câu trả lời là có. Chỉ có thời gian mình đi học hay là mình đi làm lao động chân tay giúp việc đánh bắt cá rồi đó, mình không có được tính vào. Còn thời gian mà mình là tìm việc và thời gian mà mình phụ thuộc vào người khác thì đều được tính vào thời gian cư trú ở Đài Loan để apply IPRC. Miễn là đến cái lúc mình đủ điều kiện đó, thì lúc đó bạn có đang làm việc để có thể cung cấp đầy đủ những cái giấy tờ mình kể ở bên trên để mà có thể apply dạng IPRC dạng làm việc ha. Và tiếp theo câu hỏi số 4 là có một số bạn hỏi là chị ơi, vậy thì em vừa mới ra trường thì có phải là phải tìm liền một công việc có mức lương cao hay không để mà đủ điều kiện apply IPRC sau này, đúng không? Thì câu trả lời là không nhất thiết phải như vậy. Như hồi nãy mình bên trên mình có nói là người ta chỉ xem thu nhập của cái năm trước cái năm mình đi apply IPRC thôi, chứ không phải là xem thu nhập của cả 5 năm. Cho nên là nếu mà mấy bạn vừa mới ra trường, vừa bắt đầu đi làm và cái mức lương chưa có đáp ứng được yêu cầu thì cũng chưa có cần lo vội đâu ha. 4 năm đầu mình đi làm thì không nhất thiết phải có mức lương cao, chỉ cần cái năm cuối cùng trước cái năm mà đủ điều kiện apply IPRC thì lương của mình có đáp ứng là được. Và tiếp theo thì có bạn thắc mắc là lương tháng của em thấp nhưng mà có thưởng Tết rồi có khoản trợ cấp này nọ, thì mình biết khoản này có được sổ dân tính vào thu nhập lương hay không? Thì câu trả lời là có. Nói chung là tất tần tật những gì công ty chi trả cho bạn mà được công ty khai báo đó là thu nhập cá nhân của bạn,
và đều bị đóng thuế thu nhập cá nhân thì được được đưa vào cái phần lương mã 50 và được Sở Di dân tính vào. Với lại là Sở Di dân họ xem thu nhập cả năm chứ không phải là xem thu nhập tính theo tháng ha. Hồi nãy ở bên trên mình có đưa cái bảng chi tiết cách tính để biết mình có đáp ứng được cái mức lương gấp đôi lương cơ bản hay không á, các bạn có thể xem lại ha. Về cái khoản trợ cấp thì mình có mách một vài người là nếu mà cái lương của họ suýt sót nhưng mà chưa đáp ứng được điều kiện thì cái năm trước, cái năm mà mình đủ điều kiện cư trú á, thì mình có thể cố gắng làm cách nào đó để tăng cái khoản tiền mà mình nhận được từ công ty, bất kể là tiền thưởng hay là tiền trợ cấp gì đó, ví dụ như là trợ cấp thai sản chẳng hạn. Mình biết là có những công ty trợ cấp nhân viên tới 100.000 tài tệ nếu mà sinh một em bé, sinh đôi thì 200.000 ha, cứ vậy tính tới. Hoặc là các công ty sẽ thưởng cho nhân viên nếu mà thi được những cái chứng chỉ bằng cấp cao cấp nào đó, thì mấy bạn có thể cân nhắc công ty mấy bạn sẽ thưởng cho những cái gì và mình cố gắng lấy được những cái khoản đó trong cái năm cuối trước khi mình đủ điều kiện apply IPRC. Ok, câu hỏi tiếp theo là apply IPRC thì bao lâu là có? Thì ở trên cái nội dung luật có ghi rõ luôn là thời gian xử lý là 14 ngày nhưng không bao gồm thời gian giấy tờ vận chuyển qua lại giữa các chi nhánh nhỏ với lại trụ sở chính Sở Dân Đài Bắc, và cũng chưa tính thời gian nếu mà có yêu cầu nộp hồ sơ bổ sung hay là xác minh hồ sơ hay là phỏng vấn bổ sung các thứ. Thì đến lúc mà đi làm thực tế thì sau khi làm xong, nhân viên Sở Di dân họ sẽ đưa cho mình cái tờ giấy hẹn để đi lấy thẻ và kèm theo một cái tờ hướng dẫn để mà mình vào kiểm tra tiến độ xem khi nào mình có thể đi lấy được. Thì chính là cái tờ giấy này này, tờ giấy này kèm theo một cái hướng dẫn làm sao để xem kiểm tra tiến độ trạng thái của cái thẻ của mình. Thì đây là điểm khác biệt giữa làm IRC thông thường và thẻ cư trú bên Việt IRC ha. Thì nếu mà mình đi làm IRC thông thường á, chắc chắn là mình sẽ làm được rồi, không cần phải xét duyệt gì nữa hết, nên là người ta sẽ mặc định luôn là cái ngày mình đi làm cộng 14 ngày là ngày mình có thể đến nhận thẻ được. Hoặc mình cũng có thể chọn phương thức gửi bưu điện về nhà, nhưng mình thì mỗi lần mình đi gia hạn agency á, thì mình hay chọn gửi bưu điện về nhà, thì nó sẽ nhanh hơn 14 ngày. Còn đối với IPRC á, thì còn phải qua quá trình xét duyệt rồi nữa. Trên nguyên tắc thì mình vẫn chưa có chắc chắn được nguyên tắc IPRC, cho nên là mình vẫn phải giữ thẻ IRC. Mình không có thể nào chọn phương thức gửi về nhà được, mình chỉ có thể đến nhận IPRC trực tiếp và trả IRC lại thôi. Và khi nào mà đến nhận á, thì người ta cũng không nói trước mà mình sẽ phải tự lên hệ thống của họ để xem trạng thái là đã được duyệt hoặc là đã có thể đến nhận hay chưa rồi mới đến Sở Di dân để nhận. Và trong cái tờ hướng dẫn xem tiến độ duyệt đó, người ta có nói là sẽ mất từ 6 đến 8 tuần. Thì mình nghĩ là cái thời gian này là thời gian tối đa thôi, chậm nhất là 8 tuần mình sẽ nhận được IPRC. Còn một cái case thông thường không có vấn đề gì đó thì có thể là sớm hơn 6 tuần. Thì bây giờ mình xét trường hợp cụ thể của mình ha. Thì mình sau khi mình apply IPRC về đó, thì mình sẽ quét cái mã QR code ở trên cái tờ giấy hiện lấy này để mà vào trang web kiểm tra tiến độ. Thì ở cái trang web này mình sẽ nhập mã đơn của mình, chính là cái mã receipt number này đây. Thì ở trên này nó đã để sẵn cho mình số 112 rồi, thì mình chỉ cần nhập cái số đằng sau thôi, 52007144. Mình nhập mã đơn và nhập ngày sinh rồi nhập cái mã xác thực bên dưới. Lưu ý là nó có để cái ô để nhập thẻ cư trú nhưng mà mình không cần phải nhập đâu ha. Nếu mà nhập là vào thì sẽ không có xảy ra kết quả đâu á. Thì lúc mà mình vừa mới đi làm xong thì tất nhiên là nó chưa có duyệt xong rồi, nên là nó thể hiện trạng thái là đang xét duyệt. Sau đó thì thỉnh thoảng mình có vào kiểm tra tiến độ nhưng mà không phải là ngày nào cũng vào. Thì ngày mình đi làm IPRC là ngày 2 tháng 6, đến ngày 12 tháng 6 thì trạng thái là vẫn đang xét duyệt. Sau rồi cái đến ngày 15 tháng 6 thì nó trạng thái là đang làm thẻ, tức là đã được xét duyệt xong rồi, bây giờ là đang trong quá trình chế tạo, đang in thẻ các thứ. Và 5 ngày sau mình kiểm tra lại thì trạng thái nó đã là chính thức làm xong, nó ghi trạng thái là đã được duyệt, mở ngoặc đang đợi lãnh, tức là đang đợi mình đến Sở Di dân để lãnh cái thẻ ha. Vậy thì cả cái quá trình từ lúc mình mang giấy tờ đi apply IPRC đến khi mình chính thức cầm trên tay cái thẻ IPRC á, là tổng cộng là 18 ngày, cũng có thể là ít hơn 18 ngày ha, tại vì từ ngày 15 đến ngày 20 không phải là ngày nào mình cũng vào kiểm tra. Có khả năng là nó đã chuyển sang cái trạng thái đã được duyệt trước đó 2-3 ngày rồi mà mình không có kiểm tra nên không có biết, nhưng mà nói chung là không có dưới 14 ngày đâu ha. Câu hỏi tiếp theo có người hỏi là có thể nào không trực tiếp đi làm IPRC mà có thể đưa giấy tờ để nhờ người khác đi làm hay không? Thì câu trả lời là có nha. Thì apply IPRC và IRC thông thường á, đều dùng cùng một cái mẫu đơn. Đây là cái mẫu đơn này. Khi làm IRC thông thường, nếu mà muốn ủy quyền cho người khác thì dưới trang có những cái phần này mình ký tên và ghi thông tin của người mà mình ủy quyền làm là được. Thì làm IPRC cũng ghi trang vậy luôn, không khác gì hết. Đưa đầy đủ giấy tờ cần thiết, kể cả hộ chiếu với lại bản IRC hiện tại, bản gốc cho người đi làm thay là được ha. Thì một số ở trên mạng á, mình thấy có bạn nói là muốn làm IPRC thì bắt buộc phải có công ty của mình đi làm cho mình, còn không là không có cách nào làm hết.
thì thông tin đó của bạn ấy là hoàn toàn sai ha. Công ty đi làm cho mình thì cũng là mình ủy quyền cho công ty đi làm thôi, làm đúng là không cho mày. Còn thực tế là chính mình mới là người cần phải đi làm. Còn cái việc mà cần phải có công ty giúp mình nâng thu nhập để đủ điều kiện MBRC thì đó là một câu chuyện khác nữa ha. Nhưng mà kể cả công ty có kê phóng thu nhập cho mình thì cuối cùng lúc mình apply PLC thì vẫn là tự mình đi apply được, chứ không cần phải có công ty đi làm mới được, miễn là có đầy đủ giấy tờ mà mình đã đề cập bên trên ha. Tất cả những cái quy định về việc làm thẻ cư trú bên Mỹ thì mọi người có thể tham khảo ở các quy định chính thức của Sở Di dân. Mình sẽ để link cái luật đó ở bên dưới cái phần mô tả ha. Có cả bản tiếng Trung và bản tiếng Anh luôn, xem trong đó thì không bao giờ là sai luôn ha. Ok, thì đó là tất cả những cái thông tin và chia sẻ về việc apply thẻ cư trú viên Việt ở Đài Loan mà mình muốn chia sẻ cho các bạn trong video này. Không biết là còn vấn đề gì khác về APRC mà các bạn muốn biết thêm không ha? Nếu có thì các bạn có thể để lại bình luận cho mình. Nếu mà mình biết thì mình sẽ giúp các bạn trả lời, còn không thì mình sẽ thử tìm hiểu thêm ha. Ok, hẹn gặp lại các bạn ở cái video khác. Bye bye.